Hãy tưởng tượng thế này. Bạn thức dậy, nhìn vào gương và nhận ra mình không còn là chính mình nữa. Ánh mắt mệt mỏi, trí nhớ như kẻ phản bội, quên mất cả những điều đơn giản nhất. Cảm xúc hoặc bùng nổ vô cớ, hoặc trống rỗng đến lạnh người. Bạn vẫn thở, vẫn đi làm, vẫn cười xã giao, nhưng sâu bên trong, não bộ của bạn đang bị stress ăn mòn từng chút một. Đây không phải là mệt mỏi bình thường. Đây là cơn bão sinh học âm thầm tấn công bạn 24/7. Nó làm teo đi phần não chịu trách nhiệm cho trí nhớ, sự sáng suốt và khả năng kiểm soát bản thân. Nó biến trung tâm xử lý cảm xúc thành lò phản ứng hạt nhân, luôn sẵn sàng nổ tung vì những lý do nhỏ nhặt. Và tệ nhất, bạn thậm chí không biết mình đang bị phá hủy cho đến khi quá muộn. Hôm nay, tôi sẽ đưa bạn vào một hành trình. Không phải để dọa bạn, mà để cho bạn thấy chính xác stress mãn tính đang làm gì với não, cảm xúc và cơ thể bạn. Và quan trọng hơn, cách bạn có thể giành lại quyền kiểm soát trước khi nó đánh gục bạn hoàn toàn. Chúng ta sống trong một thế giới chưa bao giờ nhanh và ồn ào đến vậy. Điện thoại rung, deadline dí, mạng xã hội nhồi tin tức, áp lực học hành, công việc, gia đình. Và giữa tất cả hỗn loạn ấy, stress không chỉ đơn thuần là cảm giác căng thẳng. Stress mãn tính là một cuộc chiến hóa học trong não. Một cuộc chiến mà nếu bạn không nhận ra, bạn sẽ thua ngay cả khi chưa kịp phòng thủ. Qua video này, bạn sẽ biết điều gì thực sự diễn ra trong não khi stress kéo dài. Vì sao bạn dần mất trí nhớ, mất động lực, mất chính mình. Và cách khoa học đã chứng minh để bạn sửa chữa lại não bộ. Phần 1. Stress tấn công não như thế nào? 1. Cortisol, hai lưỡi của não. Khi bạn căng thẳng, cơ thể tiết ra cortisol, được gọi là hormone sinh tồn. Ở liều lượng thấp và ngắn hạn, nó là người hùng, giúp bạn tỉnh táo, phản ứng nhanh khi gặp nguy hiểm. Nhưng khi cortisol tràn ngập não ngày này qua ngày khác, nó trở thành kẻ phá hoại. 2. Teo vùng vỏ não trước trán, prefrontal cortex. Hãy tưởng tượng vùng não này là giám đốc điều hành, nơi đưa ra quyết định, kiểm soát xung động và giữ trí nhớ làm việc. Stress mãn tính khiến nó co lại. Kết quả là bạn sẽ đưa ra quyết định bốc đồng hơn, mất tập trung và thấy mình dễ nổ vì những chuyện nhỏ. 3. Phi đại hạch hạnh nhân, amygdala. Amygdala là hệ thống báo động cảm xúc. Bình thường, nó giúp bạn phản ứng với nguy hiểm. Nhưng dưới stress kéo dài, nó phì đại và trở nên quá nhạy, giống như báo cháy reo lên cả khi bạn chỉ nấu mì gói. Điều này khiến bạn sống trong trạng thái cảnh giác, lo âu thường trực. 4. Suy yếu hồi hải mã, hippocampus. Hippocampus là thư viện lưu trữ ký ức. Stress kéo dài phá hủy tế bào thần kinh ở đây, khiến bạn quên nhanh, khó học điều mới. Và rồi bạn tự hỏi, tại sao mình quên mất cả chuyện vừa nói cách đây 5 phút? Đó không phải là bạn đãng trí, mà là stress đã xóa dữ liệu. Phần 2. Hệ quả cảm xúc và xã hội. Stress mãn tính không chỉ là áp lực thoáng qua, nó là cơn bão âm thầm len lỏi vào tâm trí, gặm nhấm bạn từng chút một. Nó không chỉ tổn thương não bộ mà còn biến đổi con người bạn, khiến bạn trở thành một phiên bản xa lạ, như một bức tranh từng rực rỡ nay phủ đầy màu sáng. 1. Cảm xúc mất kiểm soát. Bạn bỗng dễ cáu kỉnh, như ngọn lửa bùng lên chỉ vì một lời nói vô tình, hoặc nhạy cảm đến mức một nhận xét nhỏ khiến bạn chao đảo, như thể cả thế giới chống lại bạn. Có những ngày, bạn chìm trong trầm lặng không lý do, như một bóng ma lạc lõng giữa dòng đời. Những niềm vui cũ, một bài hát yêu thích, một buổi đi dạo hay tiếng cười với bạn bè, giờ vô vị như món ăn nguội lạnh. Đây không phải bạn yếu đuối. Stress làm rối dopamine, hormone hạnh phúc, khiến não bạn như radio mất sóng, không còn vang lên niềm vui, để lại bạn trong khoảng lặng đáng sợ. 2. Mối quan hệ bị bào mòn. Stress khiến bạn thu mình như con ốc rút vào vỏ. Những buổi gặp gỡ bạn bè từng là nguồn vui, giờ thành gánh nặng.
Bạn từ chối lời mời, mất kiên nhẫn lắng nghe và dần xa cách những người thân yêu. Càng cô lập, bạn càng chìm trong cô đơn, tạo vòng xoáy đi xuống. Những mối quan hệ, bạn bè, gia đình, người yêu trở thành những sợi dây mong manh, dễ đứt gãy dưới sức nặng của sự im lặng bạn tự áp đặt. 3. Mất chính mình. Một ngày, bạn nhìn gương và giật mình. Người kia không còn là bạn. Đôi mắt mất ánh sáng, nụ cười phai nhạt. Bạn tự hỏi, mình đã đi đâu mất? Đây không phải lời biếng hay yếu đuối. Não bạn đang kiệt sức, cướp đi bản ngã từng khiến bạn rực rỡ, từng khiến bạn tin mình có thể chinh phục cả thế giới. Phần 3. Stress tàn phá cơ thể. Não và cơ thể bạn là một thể thống nhất, gắn bó chặt chẽ như nhịp đập của trái tim và hơi thở trong lồng ngực. Nhưng khi stress mãn tính len lỏi vào, nó trở thành một tín hiệu báo động đỏ không ngừng nghỉ, reo vang khắp hệ thống, đẩy cơ thể bạn vào một cuộc chiến âm thầm nhưng khốc liệt. Nó không chỉ làm bạn mệt mỏi, nó phá hủy bạn từ bên trong, từng tế bào, từng nhịp sống, cho đến khi cơ thể gào lên trong tuyệt vọng. Hãy dừng lại! Stress mãn tính không phải là một cơn gió thoáng qua. Nó là một ngọn lửa âm ỉ, thiêu đốt cơ thể bạn qua những con đường mà bạn có thể không nhận ra ngay lập tức, như tăng viêm trong cơ thể. Stress kích hoạt các phản ứng viêm, khiến bạn dễ mắc bệnh hơn, từ những cơn đau khớp nhỏ đến các vấn đề nghiêm trọng hơn. Vết thương chậm lành, cơ thể như bị kẹt trong trạng thái chiến đấu liên miên. Hệ miễn dịch suy yếu, bạn thấy mình hay bị cảm cúm, bệnh vặt kéo đến thường xuyên hơn, như những vị khách không mời mà cứ ở lì. Stress làm hệ miễn dịch của bạn mệt mỏi, không còn sức chống lại những mối đe dọa nhỏ nhất. Tăng nguy cơ tim mạch tăng cao, huyết áp tăng vọt, tim đập nhanh hơn, như thể nó đang chạy đua với chính thời gian. Stress mãn tính là kẻ thù thầm lặng của trái tim, đẩy bạn đến gần hơn với các vấn đề tim mạch nghiêm trọng. Stress khiến rối loạn tiêu hóa, dạ dày bạn quặn thắt, hội chứng ruột kích thích khiến bạn khổ sở. Những bữa ăn từng ngon miệng giờ trở thành gánh nặng, như thể cơ thể từ chối cả niềm vui đơn giản nhất. Và stress khiến bạn mệt mỏi triền miên. Không chỉ là cảm giác kiệt sức sau một ngày dài, mà là sự mệt mỏi bám giết lấy bạn, khiến mỗi bước đi, mỗi suy nghĩ đều nặng nề như đeo chì. Đến một lúc nào đó, cơ thể bạn sẽ không thể chịu đựng thêm. Nó sẽ gào lên. Qua những cơn đau, những đêm mất ngủ, hay những khoảnh khắc bạn cảm thấy mình không còn sức để tiếp tục. Đây không phải là dấu hiệu của sự yếu đuối. Đây là cơ thể bạn đang cầu cứu, đang van xin bạn dừng lại, lắng nghe và thay đổi. Phần 4. Con đường hồi phục. Tin vui là não bạn có thể phục hồi nhờ neuroplasticity, với khả năng tái tạo và hình thành kết nối thần kinh mới. Khoa học khuyến nghị cách cải thiện stress như sau. 1. Vận động thường xuyên. Bạn hãy dành khoảng 30 phút đi bộ nhanh mỗi ngày, có thể giảm cortisol rõ rệt. 2. Ngủ chất lượng. Bạn nên ngủ 7 đến 9 tiếng, giúp não dọn rác và sửa chữa tế bào. 3. Thở chánh niệm. Bạn hãy dành ra 5 phút hít sâu, thở chậm mỗi ngày, giúp hạ nhịp tim, giảm căng thẳng tức thì. 4. Viết nhật ký. Điều này giúp bạn giải phóng suy nghĩ, giảm vòng lặp tiêu cực. 5. Kết nối xã hội. Đây là cách trò chuyện với người bạn tin tưởng hoặc chuyên gia trị liệu. Stress không phải là kẻ thù trời sinh. Đôi khi, nó là tín hiệu giúp bạn nhận ra cần chậm lại, cần thay đổi. Nhưng nếu bạn để nó ở lại quá lâu, như một vị khách không mời mà cứ bám giết, nó sẽ chiếm lấy bạn, gặm nhấm từng mảnh tâm hồn, từng nhịp sống của bạn. Não bộ của bạn, người bạn đồng hành thầm lặng, đã âm thầm bảo vệ bạn cả đời, ghi nhớ những khoảnh khắc quý giá, giúp bạn vượt qua khó khăn và giữ cho trái tim bạn đập nhịp yêu thương. Giờ là lúc bạn đáp lại, là lúc bạn bảo vệ nó, chăm sóc nó, để nó tiếp tục là ngọn lửa soi sáng con người bạn. Bạn không cần làm điều gì quá lớn lao, chỉ cần 1 phút hít thở sâu,
một buổi đi bộ dưới ánh nắng, hay một khoảnh khắc bạn cho phép mình nghỉ ngơi mà không tự phán xét. Cảm ơn bạn đã xem đến cuối. Hãy để lại bình luận, chia sẻ video này để lan tỏa thông điệp và đừng quên like cùng subscribe để tiếp tục đồng hành cùng sống tỉnh thức. Trong video có sử dụng các công cụ AI và